Hello, xin chào các bạn, tôi là Công Thái, chào mừng các bạn đến với kênh TV. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách làm con thả điểu hot chết này bằng giấy bìa. Con điểu hot chết này làm khá đơn giản và dễ dàng, các bạn có thể làm bằng nhiều vật liệu khác nhau như giấy, bìa, nhựa, vải và nhiều vật liệu có thể cắt lọc khác. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm bằng vỏ hộp kẹo. Nghe rau chúng ta bắt đầu làm nhé. Đầu tiên các bạn chuẩn bị cho ta một tờ giấy. Thứ hai là một cây kéo. Các bạn gập đôi tờ giấy lại. Tiếp theo các bạn cắt như thế là được. Nếu chưa quen các bạn phải vẽ trước rồi cắt theo. Bây giờ các bạn sẽ cắt chân nhọn để điểu. Để điểu có 3 ngón nên các bạn sẽ cắt đúng 3 ngón thôi. Bây giờ chúng ta đã xong bước đầu. Bây giờ đã khá là đẹp rồi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu gập và tạo nét cho con đà điểu. Các bạn gập để tạo cho cổ của đà điểu luôn hướng lên. Và gập cho đầu đà điểu cúi xuống. Các bạn vừa gập vừa giữ để cho cổ đà điểu có chiều cong tự nhiên nhất. Bây giờ chúng ta sẽ gập những nét cho đà điểu. Đến đây đà điểu đã khá là đẹp rồi. Nên ta sẽ gập thêm đuôi và vẽ trang trí luôn đà điểu. Bây giờ chúng ta sẽ vẽ trang trí cho đà điểu.
không. Nếu thấy video hay, hãy like và chia sẻ với bạn bè. Đừng quên subscribe để xem những video mới nhất từ channel của tớ. Hãy cho tớ biết suy nghĩ của các bạn ở các comment bên dưới. Bạn muốn gì ở video tiếp theo? Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.